Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay ngày 18 tháng 1 với các tin tức quốc tế đáng chú ý sau. Tiếp tục liên quan đến xung đột ở Đông Âu, tình hình chiến trường Bakhmut hiện vẫn diễn ra hết sức ác liệt với những màn giao tranh đến từ cả Nga và Ukraine. Những hình ảnh về quang cảnh bị tàn phá thảm khốc tại khu vực này sẽ có trong phần đầu của chương trình. Trong khi đó, một chuyên gia gợi ý Ukraine có cách để có thể thuê lực lượng không quân Mỹ tham gia vào xung đột. Ngoài Mỹ và Đức, mới đây có thêm một quốc gia thông báo sẽ gửi hệ thống phòng không Patriot cho Ukraine. Ở phía bên kia, Nga có thể sẽ chấm dứt hàng loạt hiệp ước với châu Âu giữa lúc phương Tây ồ ạt tăng cường vũ trang cho Ukraine. Đồng thời, Moscow mới đây cũng lên tiếng giải thích về kế hoạch gia tăng quân số trong lực lượng vũ trang. Một số thông tin khác về xung đột, cố vấn hàng đầu của ông Zelensky từ chức. Cựu Ngoại trưởng Mỹ bất ngờ tán thành Ukraine gia nhập NATO. Các tin tức quốc tế đáng chú ý khác, Mỹ và đảo Đài Loan bắt tay thực hiện sáng kiến thương mại đầy tham vọng. Trong khi đó, Mỹ đàm phán với Nhật Bản về biện pháp kiểm soát xuất khẩu chip sang Trung Quốc. Thổ Nhĩ Kỳ tiếp tục có phản ứng gay gắt với Thụy Điển về vụ hình nộm Tổng thống Erdogan treo ngược trong một cuộc biểu tình ở thủ đô nước này. Về lĩnh vực xã hội, Cộng hòa Dân chủ Congo bắt đầu chiến dịch thay áo cho thủ đô trước chuyến thăm của Đức Giáo hoàng. Cụ bà cao tuổi nhất thế giới qua đời ở tuổi 118. Mỗi ngày một câu chuyện, đến Tây Ban Nha tìm hiểu lễ ban phước lành độc đáo cho thú cưng ở Tây Ban Nha. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với chương trình Thế giới hôm nay. Như thường lệ, chương trình mở đầu với các tin tức về diễn biến ở mặt trận Bakhmut, một trong những điểm giao tranh khốc liệt nhất trên chiến trường Ukraine hiện nay. Một đoạn video lan truyền trên mạng xã hội hôm 17 tháng 1 đã phơi bày sự tàn phá khủng khiếp của những trận chiến không khoan nhượng giữa quân đội Nga và Ukraine tại khu vực này. Đoạn phim được quay từ một chiếc xe hơi chạy qua các khu dân cư ở phía tây sông Bakhmutovka. Trong đó cho thấy đường xá vắng người, các tòa nhà đã đổ nát, bên cạnh là những hố pháo lớn. Reuters đã xác minh vị trí thông qua hình ảnh từ Google Maps với các tòa nhà xuất hiện trong video. Cuối tuần qua, lực lượng Nga tuyên bố đã kiểm soát hoàn toàn thị trấn gần Soledar và đang tiến gần về phía vùng ngoại ô Bakhmut. Tuy nhiên, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky khẳng định các cuộc chiến tại Soledar và Bakhmut vẫn tiếp tục và Nga chưa thể kiểm soát được thị trấn Soledar. Liên quan đến những phân tích xoay quanh cuộc chiến ở Ukraine, mới đây đại tá đã nghỉ hưu Jeffrey Fisher của Không quân Mỹ đã đề xuất Bộ Quốc phòng Ukraine tận dụng sáng kiến của Lầu Năm Góc để tăng cường máy bay chiến đấu. Đại tá Fisher gửi bài viết cho Kiev Post, trong đó gợi ý Ukraine có thể thuê các phi đội huấn luyện trên không từ một số công ty tư nhân ở Mỹ, vì các công ty này không chỉ sở hữu máy bay mà còn có khả năng triển khai chiến đấu. Mặc dù đây là điều chưa có tiền lệ, nhưng lực lượng quốc phòng Ukraine có thể thông qua đó và sử dụng máy bay thuộc sở hữu của Mỹ. Việc Ukraine thuê phi đội tư nhân của Mỹ sẽ đáp ứng nhu cầu cần máy bay phản lực, đội bay có trình độ và chi phí rẻ hơn. Theo ông Fisher, tất cả những gì cần làm là chính phủ Mỹ ký đồng ý cho việc này. Ông Fisher tiết lộ, Quốc hội Mỹ đã từng đề cập đến phương án cho Ukraine thuê lực lượng không quân thông qua các công ty tư nhân. Fisher viết, nếu được đồng ý, một lực lượng không quân được đào tạo bài bản sẽ đối đầu với Nga trên bầu trời Ukraine. Quan trọng hơn hết, cách làm này sẽ giúp quân đội Mỹ tránh được việc trực tiếp tham gia vào xung đột ở Đông Âu. Trong khi đó, ông John Kirby, điều phối viên về truyền thông chiến lược của Hội đồng An ninh Quốc gia Nhà Trắng mới đây đã tiết lộ rằng gói viện trợ bổ sung mới cho Ukraine có thể được công bố ngay tuần sau. Đồng thời, ông Kirby khẳng định rằng Washington sẽ làm mọi cách để Tổng thống Nga Vladimir Putin chịu trách nhiệm cho chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Trong cuộc phỏng vấn với CNN, ông Kirby đã từ chối trả lời câu hỏi về việc gói vũ khí mới có bao gồm xe tăng hay không. Ông Kirby nói rằng, tôi không muốn làm lộ chi tiết những gì chưa công bố. Chúng tôi và các đồng minh sẽ điều chỉnh các gói này cho phù hợp với nhu cầu của Ukraine. Vị quan chức cho rằng, tình hình ở Ukraine trong những ngày qua đã trở nên nghiêm trọng, không chỉ thiếu điện và nước, người dân Ukraine phải chịu nhiều vấn đề khác. Theo ông Kirby, Washington đã thấy rất rõ ràng và trung thực về những gì đã và đang diễn ra tại Ukraine. Vì vậy, Tổng thống Putin phải chịu trách nhiệm cho hoạt động quân sự đặc biệt. Tiếp bước Mỹ và Đức, Hà Lan mới đây thông báo dự định viện trợ một hệ thống phòng thủ tên lửa Patriot cho Ukraine. Theo CNN, đây là thông tin được Thủ tướng Hà Lan Mark Rutte
đề cập trong cuộc gặp với Tổng thống Mỹ Joe Biden tại Nhà Trắng hôm 17 tháng 10. Cũng trong cuộc gặp, lãnh đạo chính phủ Hà Lan còn cho biết ông đã thảo luận kế hoạch viện trợ Patriot với Thủ tướng Đức Olaf Scholz và Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky. Về phần mình, Tổng thống Biden ca ngợi động thái tăng cường trang bị vũ khí cho Ukraine của Hà Lan, gọi nước này là một trong những đồng minh thân cận nhất của Washington. Trong khi đó, Thủ tướng Rutte mô tả lãnh đạo chính phủ Mỹ là người dẫn đường cho các nỗ lực hỗ trợ Ukraine trong cuộc xung đột với Nga. Ông cho rằng việc Washington cung cấp vũ khí cho Ukraine là một động thái ấn tượng làm thay đổi cuộc chơi. Theo CNN, người phát ngôn Bộ Quốc phòng Hà Lan từ chối bình luận chi tiết về dự định cung cấp Patriot cho Ukraine được Thủ tướng Mark Rutte công bố. Trong bối cảnh hàng loạt các nước châu Âu gia tăng sự ủng hộ đối với Ukraine trong cuộc xung đột với Nga, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã yêu cầu các nhà lập pháp nước này nhanh chóng thông qua một đạo luật cho phép Moscow rút khỏi 21 hiệp ước và hiến chương liên quan đến Hội đồng châu Âu. Đài RT cho biết, Tổng thống Putin đã đệ trình dự luật về việc chấm các hiệp ước với châu Âu lên Chủ tịch Hạ viện Vyacheslav Volodin theo các điều khoản của luật liên bang năm 1995. Trong số 21 hiệp ước, Tổng thống Putin muốn chấm dứt sự tham gia của Nga có hiến chương Hội đồng châu Âu, Công ước bảo vệ nhân quyền và các quyền tự do cơ bản, Công ước ngăn chặn chủ nghĩa khủng bố hay hiến chương xã hội châu Âu. Hội đồng châu Âu được thành lập vào năm 1949 bởi một số quốc gia Tây Âu có nhiệm vụ thúc đẩy dân chủ, nhân quyền và lập pháp. Nga tham gia tổ chức này vào năm 1996. Đến tháng 2 năm 2022, 42 trong số 47 thành viên của Hội đồng Nhân quyền châu Âu đã bỏ phiếu chấm dứt tư cách thành viên của Nga sau khi nước này mở chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Nga đã chỉ trích động thái này mang động cơ chính trị, đồng thời tuyên bố rút khỏi Hội đồng châu Âu. Đài RT cùng ngày dẫn lời người phát ngôn Điện Kremlin, ông Dmitry Peskov cho biết kế hoạch tăng cường quân đội thường trực của Nga lên khoảng 1,5 triệu quân là vô cùng cần thiết để đảm bảo an ninh, đồng thời cáo buộc Mỹ và các đồng minh đang tiến hành một cuộc chiến tranh ủy nhiệm chống lại Moscow. Ông Peskov giải thích với các nhà báo vào hôm 17 tháng 1 rằng nhiệm vụ của Bộ Quốc phòng là để đảm bảo an toàn cho nước Nga. Ông Peskov cho biết các biện pháp cụ thể để đảm bảo an ninh vẫn đang được nghiên cứu. Trước đó, trong cuộc họp cấp bộ trưởng vào ngày 21 tháng 12 với sự tham dự của Tổng thống Vladimir Putin, Bộ trưởng Quốc phòng Sergei Shoigu đã đề xuất tăng số lượng quân nhân Nga đang tại ngũ lên 1,5 triệu quân. Ông cho biết quân nhân chuyên nghiệp và sĩ quan phục vụ theo hợp đồng đang chiếm khoảng 695.000 quân số. Số còn lại đăng ký thông qua nghĩa vụ quân sự. Trong cuộc họp của Bộ Quốc phòng hôm 17 tháng 1, ông Shoigu nói việc tăng cường và điều chỉnh quân đội đã được lên kế hoạch diễn ra từ năm 2023 đến năm 2026. Các biện pháp này vô cùng cần thiết để đảm bảo an ninh quân sự của quốc gia. Trong khi đó, tại một sự kiện khác, ông Putin hoan nghênh việc gia tăng số quân trong quân đội mà Nga đã đạt được trong năm ngoái. Cùng chuyển sang các tin tức đáng chú ý khác về xung đột tại Đông Âu. Thưa quý vị, ông Oleksiy Arestovich, cố vấn cấp cao của Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky, hôm 17 tháng 1 đã nộp đơn xin từ chức, dựa bão chỉ trích vì sự cố vạ miệng về vụ chung cư trúng tên lửa ở thành phố Dnipro gần đây. Thông báo trên Facebook, ông Arestovich cho biết ông sẽ từ chức, đồng thời gửi lời xin lỗi về những bình luận cho rằng tên lửa Nga rơi xuống chung cư ở Dnipro sau khi bị phòng không Ukraine bắn hạ. Tôi chân thành xin lỗi các nạn nhân và người thân của họ, những cư dân Dnipro và tất cả những người bị tổn thương sâu sắc bởi nhận định sai lầm của tôi về lý do tên lửa Nga bắn trúng tòa chung cư. Cựu cố vấn của ông Zelensky giải bày. Tỉnh trưởng Dnipro Valentin Drenichenko trước đó cho biết tòa chung cư ở thành phố cùng tên đã bị trúng tên lửa Nga vào tối ngày 14 tháng 1. Hơn 40 người được báo cáo thiệt mạng và gần 80 người khác bị thương trong vụ việc này. Trong khi đó, người phát ngôn Điện Kremlin, ông Dmitry Peskov khẳng định lực lượng Nga không nhắm mục tiêu vào các công trình xã hội hay dân sự ở Ukraine. Nhà ngoại giao trích dẫn tuyên bố của ông Arestovich cho rằng nguyên nhân khiến tòa chung cư ở Dnipro bị sập là kết quả của hoạt động phòng không Ukraine. Tuy nhiên, theo lực lượng không quân Ukraine, khu chung cư nêu trên đã trúng tên lửa KH-22 của Nga, một tên lửa hành trình siêu thanh phóng từ máy bay mà hiện Kiev không có vũ khí đánh chặn. Dnipro là thành phố lớn thứ tư của Ukraine, thuộc tỉnh cùng tên. Nơi này là một trong số những địa điểm trúng tên lửa trong cuộc tấn công của Nga hôm 14 tháng 1.
Trong khi đó, sau khi gây tranh cãi về bài luận cho rằng Liên bang Nga đóng vai trò lớn trong trật tự thế giới, thì mới đây phát biểu tại Diễn đàn Kinh tế Thế giới WEF ở Davos, Thụy Sĩ, nhà ngoại giao kỳ cựu Henry Kissinger của Mỹ khẳng định ông tán thành tư cách thành viên NATO của Ukraine, nhưng nhấn mạnh một lần nữa các quốc gia không nên bỏ qua đối thoại với Nga. Ông Kissinger, 99 tuổi, từng là Ngoại trưởng Mỹ từ năm 1973 đến 1977 và Cố vấn An ninh Quốc gia từ 1969 đến 1975. Ông nổi tiếng với những chính sách ngoại giao với Trung Quốc, Liên Xô trong thời kỳ chiến tranh lạnh. Sau những phát biểu gây tranh cãi, cũng tại WEF năm 2022 đến Davos 2023, ông Kissinger đã bày tỏ sự ủng hộ dành cho Tổng thống Volodymyr Zelensky và người dân Ukraine. Ông nói rằng, cuộc chiến ở Đông Âu đã đi đến mức nghiêm trọng này và một Ukraine trung lập đã không còn đúng. Kiev, Mỹ và các đồng minh đã làm đúng khi cố gắng chiến đấu để ngăn chặn chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga và yêu cầu nước này rút quân khỏi Ukraine. Nhà ngoại giao kỳ cựu lập luận rằng Liên bang Nga phải bị trừng phạt, nhưng nước này cũng nên được mở cửa để tái gia nhập với phương Tây. Trong bài phát biểu, ông Kissinger không đề cập đến việc làm thế nào để Moscow và Kiev tiến vào bàn đàm phán, trong khi hiện nay, Tổng thống Zelensky dứt khoát từ chối bất kỳ lệnh ngừng bắn nào, trừ khi Nga đầu hàng. Còn Điện Kremlin thì muốn Kiev công nhận 4 vùng Donetsk, Luhansk, Kherson và Zaporizhia thuộc Liên bang Nga. Cùng chuyển sang các tin tức quốc tế nổi bật khác. Thưa quý vị, vừa qua Văn phòng Đại diện Thương mại của Mỹ USTR cho biết nước này và đảo Đài Loan đã kết thúc 4 ngày đàm phán thương mại. Hai bên đã đạt được sự đồng thuận ở một số phương diện như là tạo thuận lợi thương mại, chống tham nhũng, hợp tác doanh nghiệp vừa và nhỏ, cũng như hình thành các thông lệ pháp lý. Tại Đài Bắc hôm 17 tháng 1, các quan chức của hai bên đã trao đổi văn bản ghi nhớ cho các lĩnh vực hợp tác trong sáng kiến Mỹ-Đài Loan về thương mại thế kỷ 21. Tuyên bố của USTR nhấn mạnh các quan chức đã cam kết duy trì một lịch trình đàm phán đầy tham vọng trong thời gian tới. Nhà đàm phán thương mại hàng đầu đảo Đài Loan, ông John Dang nói với các phóng viên rằng kết quả cuộc họp rất tốt, cả hai bên đều sẵn sàng đẩy nhanh quá trình. Tôi hy vọng sẽ có kết quả vượt bậc trong năm nay. Hòn đảo cũng đã nộp đơn xin gia nhập Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP. Theo ông Dang, thỏa thuận với Washington có thể giúp ích cho tiến trình gia nhập của Đài Loan. USTR cũng khẳng định các văn bản thương mại được trao đổi trong vòng đàm phán này sẽ củng cố và làm sâu sắc thêm quan hệ kinh tế và thương mại Mỹ-Đài Loan. Ngay sau đó, phía Trung Quốc đã bày tỏ sự phản đối mạnh mẽ đối với sáng kiến thương mại mới giữa Đài Bắc và Washington. Cũng trong ngày 17 tháng 1, điều phối viên Nhà Trắng ông Kurt Campbell cho biết Tổng thống Joe Biden và Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida đã tổ chức các cuộc đàm phán rất hiệu quả về biện pháp kiểm soát xuất khẩu chất bán dẫn đến Trung Quốc. Trong sự kiện của Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược và Quốc tế, ông Campbell thông báo hai nhà lãnh đạo đã trao đổi về vấn đề này trong bối cảnh lo ngại an ninh từ Bắc Kinh. Cuộc thảo luận đã diễn ra rất tốt. Đại sứ Nhật Bản tại Mỹ, ông Koji Tomita khẳng định, kiểm soát xuất khẩu chip là một vấn đề phức tạp, cần có sự phối hợp với các ngành công nghiệp, nhưng cả Tokyo và Washington đều mong đợi có tiến triển trong những tuần tới. Một nhà sản xuất chip hàng đầu thế giới khác mà Mỹ đã từng kêu gọi cùng tham gia hạn chế xuất khẩu công nghệ sản xuất chip đến Trung Quốc, đó là Hà Lan. Thủ tướng Hà Lan Mark Rutte đã đến Mỹ vào ngày 17 tháng 1 và cũng sẽ thảo luận chính sách xuất khẩu chất bán dẫn với Tổng thống Biden. Trước đó, một quan chức thương mại Hà Lan cho biết quốc gia này chưa thể chấp nhận những hạn chế mới của Mỹ đối với việc xuất khẩu công nghệ sản xuất chip sang Trung Quốc và đang tham khảo ý kiến của các đồng minh châu Âu và châu Á. Ở Thổ Nhĩ Kỳ, Đảng AK cầm quyền hôm 17 tháng 1 lên tiếng cho rằng Thụy Điển đang hành động như thể là một quốc gia ủng hộ chủ nghĩa khủng bố. Bình luận được đưa ra sau khi Stockholm từ chối mở cuộc điều tra về cuộc biểu tình mà trong đó một hình nộm mô tả Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan bị treo ngược. Phát biểu trong cuộc họp báo mới đây, ông Ömer Çelik, phát ngôn viên của Đảng AK cầm quyền Thổ Nhĩ Kỳ nêu rõ, việc từ chối mở cuộc điều tra của Thụy Điển đồng nghĩa rằng bất kỳ một nhóm khủng bố nào đều có thể thực hiện bất kỳ hành động nào mà họ muốn ở Thụy Điển. Điều đó gây ra các mối đe dọa đối với lãnh đạo, giới chức của các quốc gia thân thiện, người này nhấn mạnh. Tuần trước, Ủy ban Rojava ở Thụy Điển đã đăng tải hình ảnh về hình nộm Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Erdogan bị treo ngược trong cuộc biểu tình mà nhóm thực hiện ở Stockholm. Nhóm này kêu gọi ông Erdogan từ chức nếu không muốn phải rơi vào tình cảnh như nhà độc tài Italy Benito Mussolini, người bị treo cổ trước công chúng vào năm 1945. Thổ Nhĩ Kỳ đã triệu tập đại sứ Thụy Điển tại Ankara và yêu cầu Stockholm thực hiện các biện pháp cần thiết để chống lại các nhóm khủng bố.
Tuy nhiên, công tố viên Thụy Điển đã từ chối mở cuộc điều tra, cho rằng những người biểu tình có quyền được tự do thể hiện tiếng nói. Hiện Stockholm chưa bình luận về phản ứng mới nhất của Thổ Nhĩ Kỳ. Vụ việc trên đã làm sâu sắc thêm mối quan hệ giữa Ankara và Stockholm, vốn căng thẳng liên quan đến tiến trình gia nhập NATO của Thụy Điển và một quốc gia khác là Phần Lan. Chuyển sang các tin tức quốc tế nổi bật khác về xã hội, văn hóa và thể thao trên thế giới. Thưa quý vị, theo báo cáo mới nhất của Tổ chức Chống đói nghèo Oxfam, 1% số người giàu nhất hành tinh đã tích lũy gần 2/3 tổng số tài sản mới được tạo ra trên thế giới trong 2 năm qua. Báo cáo được công bố vào ngày khai mạc Diễn đàn Kinh tế Thế giới ở Davos, Thụy Sĩ. Cụ thể, tổng cộng 42.000 tỷ đô la Mỹ tài sản mới đã được tạo ra kể từ năm 2020, trong đó 26.000 tỷ đô la tương đương 63% đã được tích lũy bởi 1% người giàu nhất, 16.000 tỷ đô la chia cho phần còn lại của thế giới. Tài sản của các tỷ phú đã tăng thêm 2,7 tỷ đô la mỗi ngày trong 2 năm qua. Dữ liệu của Oxfam nhấn mạnh rằng tài sản của giới siêu giàu tăng vọt vào năm 2022 nhờ lợi nhuận từ việc giá thực phẩm và năng lượng tăng cao. 95% tập đoàn thực phẩm và năng lượng đã tăng gấp đôi lợi nhuận vào năm ngoái. Giám đốc điều hành Oxfam, bà Gabrielle Butcher cho biết, trong khi người bình thường đang phải nỗ lực để có được nhu yếu phẩm cơ bản, thì nhóm siêu giàu đã vượt qua cả những giấc mơ điên rồ của họ. Bà Butcher lưu ý, đánh thuế những người siêu giàu và các tập đoàn lớn là cánh cửa thoát khỏi nhiều cuộc khủng hoảng hiện nay. Hôm 17 tháng 1, Tổng thống Mỹ Joe Biden và Phó Tổng thống Kamala Harris đã tiếp đón đội Golden State Warriors, nhà vô địch NBA 2022 tại Nhà Trắng, thông tin được Reuters đăng tải. Phó Tổng thống Harris, người từng đến California và cũng là thượng nghị sĩ đại diện cho khu vực này, đã rất hào hứng khi gặp gỡ các thành viên của đội Golden State Warriors. Tôi cảm thấy tự hào khi được nói rằng Dub Nation, nhà vô địch NBA 2022, đang ở đây. Trong khi đó, Tổng thống Mỹ Joe Biden cũng có những chia sẻ riêng. Golden State Warriors là một trong những câu lạc bộ thành công nhất ở môn bóng rổ nói riêng và thể thao nói chung. 4 chức vô địch NBA, 6 lần vô chung kết trong 8 mùa giải. Đó là một thành tích rất ấn tượng. Tháng 6 năm ngoái, Golden State Warriors đã có chiến thắng 103-90 trong trận chung kết NBA 2022 trước Boston Celtics, qua đó giành chức vô địch. Trong buổi gặp gỡ, Stephen Curry, cầu thủ xuất sắc nhất trong trận chung kết, đã gửi lời cảm ơn đến Tổng thống Biden và Phó Tổng thống Harris, đồng thời tặng hai vị quan chức chính phủ áo thi đấu của đội bóng như một món quà. Trong khi đó, mới đây, lực lượng ban ngành chức năng của Cộng hòa Dân chủ Congo đã bắt đầu thực hiện chiến dịch thay diện mạo mới cho thủ đô Kinshasa nhằm chuẩn bị đón tiếp Đức Giáo hoàng Francis, người sẽ có chuyến công du đến quốc gia Trung Phi này vào cuối tháng. Trước khi bình minh, các đội cảnh sát đã tiếp tục công việc phá rỡ các quầy hàng được dựng lên tạm bợ tại một giao lộ đông đúc, cũng là con đường huyết mạch của thủ đô Kinshasa. Đây là một trong những công tác để mang lại diện mạo hoàn toàn mới cho đô thị rộng lớn với hơn 17 triệu dân này. Kế hoạch diễn ra 2 tuần trước chuyến công du của Đức Giáo hoàng Francis, dự kiến diễn ra vào ngày 31 tháng 1 tới. Các nhà chức trách cho biết, việc tân trang cũng sẽ được thực hiện tại tất cả những địa điểm mà người đứng đầu Tòa Thánh Vatican ghé thăm. Chiến dịch này sẽ tiếp tục được triển khai sau chuyến thăm của Đức Giáo hoàng, nhằm giải phóng các con đường, vỉa hè, nơi các thương nhân và người bán hàng rong dựng sạp hàng bất hợp pháp, khiến hoạt động giao thông của thủ đô tắc nghẽn. Bình luận về động thái của giới chức Cộng hòa Dân chủ Congo, Đại sứ Vatican tại Kinshasa cho biết họ không có thông tin về chiến dịch dọn dẹp đô thị này. Vị quan chức nói thêm, Tòa Thánh Vatican chỉ yêu cầu chính phủ Cộng hòa Dân chủ Congo thực hiện các bước chuẩn bị cho chuyến thăm của Đức Giáo hoàng một cách nghiêm túc, đảm bảo mọi thứ diễn ra an toàn. Thưa quý vị, nữ tu sĩ Pháp Lucia Random hiện là người phụ nữ cao tuổi nhất thế giới, vừa qua đời ở tuổi 118. Bà đã ra đi bình yên trong giấc ngủ tại Viện Dưỡng Lão. Phát ngôn viên Viện Dưỡng Lão Saint Catherine Labour ở Toulon, Pháp, nơi bà Random sống trong thời gian cuối đời, đã xác nhận thông tin hôm 17 tháng 1. Người này nói, thật sự đau buồn, nhưng bà ấy cuối cùng đã được đoàn tụ với người anh trai của bà. Đối với bà ấy, đó là một sự giải thoát. Nữ tu sĩ Lucia Random còn được mọi người biết đến là Sơ André, sinh ra tại Alès, miền Nam nước Pháp vào ngày 11 tháng 2 năm 1904.
một thập kỷ trước khi chiến tranh thế giới thứ nhất nổ ra. Cũng trong năm này, thành phố New York của Mỹ đã khánh thành tuyến tàu điện ngầm đầu tiên. Năm 2022, bà mắc COVID-19 và chiến thắng khỏi lưỡi hái tử thần. Bà được danh sách kỷ lục thế giới Guinness chính thức công nhận là cụ bà lớn tuổi nhất thế giới vào tháng 4 cùng năm. Greta Thunberg, một nhà hoạt động vì môi trường nổi tiếng người Thụy Điển, mới đây đã bị bắt ở Đức khi đang cùng những người khác tham gia biểu tình phản đối việc phá hủy một ngôi làng nhằm mở rộng mỏ than. Theo Reuters, Greta Thunberg bị cảnh sát khiêng đi tại mỏ than Lộ Thiên, Grauweiler 2, cách làng Luzera, miền Tây nước Đức khoảng 9 km vào ngày 17 tháng 1. Trước đó, lực lượng an ninh địa phương đã phát cảnh báo đề nghị người biểu tình rời đi, nếu không sẽ dùng vũ lực. Hiện các nhà chức trách đã thả tự do cho Greta Thunberg. Cuộc biểu tình bắt đầu nổ ra từ tuần trước sau khi cư dân làng Luzera chuyển đi và tập đoàn năng lượng PWE nắm quyền sở hữu tất cả tòa nhà, đất đai nơi này theo thỏa thuận với chính phủ. Khu vực xung quanh làng Luzera có rất nhiều than nâu, loại than gây ô nhiễm môi trường nhất hiện nay. Theo đó, PWE sẽ dỡ bỏ ngôi làng này để mở rộng khu mỏ Lộ Thiên Grauweiler 2. Hiện có diện tích hơn 35 km2 và sản xuất khoảng 25 triệu tấn than nâu mỗi năm. Khi xung đột ở Ukraine nổ ra, kéo theo đó là cuộc khủng hoảng năng lượng tồi tệ. PWE cho rằng Đức buộc phải tăng cường khai thác than nâu ở Luzera. Tuy nhiên, các nhà hoạt động môi trường phản đối, nói rằng chính phủ Đức không nên tiếp tục khai thác than nâu, thay vào đó, hãy tập trung phát triển năng lượng tái tạo. Cũng trong ngày 17 tháng 1, thẩm phán William Ulrich của Tòa án thành phố San Francisco, Mỹ cho biết tập đoàn bán xỉ hàng đầu nước Mỹ Costco phải đối mặt với một vụ kiện cáo buộc họ đã quảng cáo sai sự thật. Cụ thể, Costco đã dán nhãn sản phẩm cá ngừ đóng hộp là an toàn với cá heo, nhưng trên thực tế lại sử dụng phương pháp đánh bắt gây hại với loài cá này. Thẩm phán Ulrich thông báo bên nguyên đơn là một tập thể đã có những cáo buộc chính đáng về việc Costco gian lận cam kết tiêu chuẩn an toàn cho cá heo theo luật liên bang. Một trong số các nguyên đơn, cô Melinda Wright đã nói rằng Costco vi phạm luật bảo vệ người tiêu dùng của bang California khi khẳng định cá ngừ được đánh bắt 100% bằng dây cước đơn và lưỡi câu tròn. Tuy nhiên, đây lại là những phương pháp không an toàn với cá heo. Một nhà bán lẻ của Costco ở bang Washington cho rằng cô Wright chỉ suy đoán về rủi ro đối với cá heo dựa trên nhãn dán mà cô thấy. Nhưng thẩm phán Ulrich lập luận rằng người tiêu dùng sẽ suy luận từ logo và tuyên bố của Costco về một nguồn cung hải sản vẫn bảo vệ và tôn trọng sinh vật biển, hạn chế tác động tiêu cực đến môi trường. Điều này đặc biệt quan trọng bởi đa số người tiêu dùng thích cá ngừ được dán nhãn an toàn cho cá heo. Hiện Costco vẫn chưa đưa ra bình luận về sự việc. Và tối cùng ngày, nhà mode nước Pháp Yves Saint Laurent đã khởi động buổi trình diễn thời trang nam tại tuần lễ thời trang Paris với bộ sưu tập dạ hội của nhà thiết kế Anthony Vaccarello. Thông tin được Reuters đăng tải. Màn trình diễn đã không làm phụ lòng giới mộ điệu khi các người mẫu khoác lên mình những chiếc áo choàng tối màu có phần vai nổi bật, đeo nơ kích cỡ lớn và để hở một phần cơ thể. Với những bộ trang phục dạ hội sắc sảo, các người mẫu sải bước trên đôi Boss cao gót mũi nhọn. Trong không gian tối, nghệ sĩ Charlotte Gainsbourg chơi đàn piano cho đến khi nhà thiết kế chính Vaccarello bước ra chào khán giả. Các bộ sưu tập trang phục nam giới của tuần lễ thời trang Paris sẽ kéo dài đến hết ngày 22 tháng 1. Tiếp nối Yves Saint Laurent sẽ là thương hiệu Louis Vuitton, Dior Homme, Givenchy và Hermès. Cuối cùng, hãy cùng với chúng tôi đến Tây Ban Nha, nơi hàng trăm người yêu động vật mới đây đã đưa thú cưng của mình đến nhà thờ trong ngày 17 tháng 1 để được các linh mục ban phước lành nhân ngày Thánh Anthony, vị thánh bảo trợ động vật của nước này. Những hình ảnh về lễ ban phước cho thú cưng độc đáo ở Tây Ban Nha sẽ thay cho lời chào tạm biệt của chúng tôi. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Tại nhà thờ Saint Anthony ở thủ đô Madrid, cha Angel Garcia đã cử hành thánh lễ cho hàng chục thú cưng. Tất cả những con vật được mặc những trang phục đẹp mắt, nghe kinh, ban phước và dẩy nước thánh. Mọi người tin rằng điều này sẽ giúp thú cưng của họ an toàn, khỏe mạnh và tránh được hiểm nguy. Begona, chủ nhân của chú mèo 11 tuổi tên Coco, chia sẻ, thú cưng của cô đã thoát chết 3 lần nhờ được Thánh Anthony che chở. Tôi luôn đưa em mèo của tôi đến nhà thờ để nhận phước lành và sức khỏe của em ấy cũng đã rất tốt. Thánh Anthony Abbot là vị thánh bảo trợ động vật, chăm sóc và bảo vệ cho chúng.